Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn một món ăn rất là quen thuộc và gần gũi với mỗi bữa cơm gia đình. Đặc biệt là món này vào những ngày Tết ở Việt Nam thì cũng thường hay nấu. Đó là thịt kho tàu. Và hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách nấu thịt kho tàu như thế nào để cho thịt nó lên màu đẹp cũng như là nó rệu. Thì ở đây mình có chuẩn bị là 1 kg thịt ba rọi, có nơi còn gọi là thịt ba chỉ. Hôm nay mình sử dụng thịt ba rọi rút xương, tức là ở cái phần miếng thịt này nó có cái xương non nè, đó, nó có những cái sườn non như thế này là rất là ngon. Thì các bạn có thể là thay thế bằng loại thịt heo khác như là thịt vai hoặc là thịt đùi tùy theo sở thích các bạn nha. Nhưng mà riêng mình thì mình thấy là khi mà làm cái món thịt kho tàu á, nó vừa có lớp mỡ lớp thịt xen kẽ như thế này thì nó sẽ ngon hơn, thịt nó sẽ không bị quá khô. Rồi ở đây là 1 kg thịt. Bây giờ thì mình sẽ cho vào thau để mà mình ngâm muối, mình rửa qua với nước muối cho nó sạch. Rồi mình sẽ rắc lên đây một ít muối, khoảng 1 muỗng canh muối. Rồi mình cho vào đây khoảng 2 muỗng canh giấm để mình cạo rửa sạch sẽ cũng như là khử cái mùi hôi. Rồi đây là thịt heo sau khi mình đã ngâm với nước muối và giấm. Đó, bây giờ thì mình đã rửa sạch lại rồi. Do là mình ngâm với giấm cho nên là thịt nó sẽ, các bạn thấy là nó hơi chuyển sang cái màu trắng tái một chút xíu. Tiếp theo các bạn bắt lên bếp cho mình một nồi nước và các bạn nấu cho nó thật là sôi để chúng ta đi trụng sơ thịt heo. Lý do mình cần phải trụng sơ thịt heo ở trong nước sôi như thế này trong khoảng thời gian là 3 phút là để cho nó sạch hết những cái bọt dơ, những cái chất dơ ở trong thịt, cũng như là mình định hình cái miếng thịt lại một chút nữa, mình cắt ra từng cái miếng vuông á thì nó sẽ đẹp hơn, và mình cắt cái miếng thịt nó cũng dễ hơn là khi nó còn sống như thế này. Mình trụng sơ 3 phút thôi nha các bạn, cho nó sạch bọt đi. Mặc dù là mình đã rửa rất là kỹ với muối và giấm rồi, nhưng mà mình làm ăn ở nhà cũng như là cái món thịt kho tàu mình muốn bảo quản được lâu, mình ăn được lâu thì mình cần phải trụng qua nước sôi. Bây giờ mình nhắm 3 phút rồi mình sẽ vớt ra nha. Rồi hết 3 phút bây giờ mình sẽ vớt ra nha các bạn. Đây nè, mình rửa nó kỹ rồi nhưng mà khi mình trụng sơ qua nước thì nó cũng còn có một chút xíu bọt á, dơ nó nổi lên. Bây giờ mình rửa sơ qua với nước để cho nó sạch cái bọt. Bước tiếp theo thì mình cũng bắt lên bếp một nồi nước như thế này để chúng ta đi luộc chín hột vịt. Thì hôm nay mình ở nhà còn bao nhiêu trứng thì mình sẽ lấy ra mình luộc bấy nhiêu. Ở nhà còn được 9 trứng vịt, mình cho trứng vịt vào cái lúc nước nó còn lạnh như thế này luôn. Trứng vịt mình đã chà rửa sạch rồi. Mình chờ cho nước nó vừa sôi lên thì mình sẽ giảm lửa. Rồi lúc này các bạn thấy là nước đã bắt đầu sôi. Các bạn cho đũa hoặc là cho một cái muỗng nhỏ vào, các bạn khuấy vài vòng. Cách này sẽ giúp cho hột vịt của mình nó sẽ dễ lột vỏ hơn, cũng như là trứng vịt nó sẽ chín đều. Rồi mình khuấy tròn như thế này được rồi ha. Nước đã sôi thì chỉnh về mức lửa trung bình. Mình luộc trong khoảng thời gian 12 phút là trứng vịt sẽ chín. Rồi bây giờ thì mình sẽ đi cắt thịt heo ra. Bây giờ mình sẽ cắt với cái độ, ở đây là cái độ dày của nó là khoảng 2 cm. Thì ở đây mình sẽ cắt cái miếng to khoảng chừng 4 cm ha các bạn, hoặc là 5 cm. Tùy theo sở thích các bạn nha, to hay nhỏ là tùy. Nhưng mà thường thì thịt kho tàu mình cắt cái miếng nó to to thế này thì nó mình kho được nhiều lần hơn. Bởi vì cái món thịt kho tàu là mình còn hâm đi hâm lại nhiều lần đó. Mình cắt nhỏ quá thì nó dễ rệu, dễ nát. Đó, khi mình trụng sơ nước sôi thì mình cắt cái miếng thịt nó sẽ dễ hơn và nó đẹp hơn. Và các gia vị để các bạn ướp thịt để mình nấu cái món thịt kho tàu thì bao gồm ở đây là 2 trái ớt sừng. Ớt sừng thì nó không cay, nó chỉ hơi the the thôi, ai ăn cay được thì mình sẽ kết hợp thêm với ớt hiểm. Ớt sừng thì mình cho nhiều như thế này để một chút nữa nó sẽ tạo cái màu đẹp cho món thịt kho tàu. Và hôm nay mình sẽ kho thịt bằng đường thốt nốt, đường thẻ này. Ở đây là 55g đường thốt nốt. Và đây là 40g tỏi, 15g muối hạt. Mình sử dụng muối hạt thì cái độ mặn của nó sẽ ít hơn là so với muối biển, muối iốt.
Rồi tiếp theo các bạn chuẩn bị cho mình ở đây là một muỗng canh nước màu dừa. Mình cũng đã chia sẻ công thức ở clip cũ rồi. Và hôm nay mình sẽ không sử dụng bột ngọt mà mình sử dụng bột nấm hương để mình thay thế cho bột ngọt ha. Cũng như là thay thế cho các loại hạt nêm như là hạt nêm gà, hạt nêm heo vân vân. Cái bột nấm hương này thì nó có cái mùi thơm cũng như là nó cho ra cái món ăn á, cái hương vị, cái vị của nó ngọt nhạt chứ nó không có quá đậm như là bột ngọt. Rồi cuối cùng là mình sẽ sử dụng nước dừa tươi để mình kho thịt. Hôm nay mình nấu cái món thịt kho tàu bằng nước dừa tươi. Mình sẽ sử dụng khoảng 1 lít nước dừa tươi. Trong trường hợp mà các bạn không có nước dừa tươi thì các bạn cũng có thể là sử dụng bằng nước lọc, nhưng mà nước dừa tươi thì nó sẽ ngon hơn. Rồi mình sử dụng nước mắm. Hôm nay là mình sử dụng nước mắm là 36 độ đạm. Nước mắm mà độ đạm càng cao thì nó sẽ giúp cho cái món ăn của mình nó càng ngon hơn, càng đậm đà hơn. Nếu như mà các bạn sử dụng mà nước mắm cái độ đạm nó cao hơn của mình thì các bạn phải giảm cái liều lượng lại so với trong clip mình chia sẻ nha. Rồi bây giờ mình sẽ đi ướp thịt. Rồi các bạn sẽ cho hết tỏi vào trong cái chén như thế này, rồi mình cắt ớt vào luôn để một chút nữa mình sẽ đi giã nát nha. Rồi đây là tỏi ớt sau khi mình đã giã nát được như thế này ha các bạn. Nếu mình có máy xay thì các bạn cũng có thể là cho vào máy xay để mình tiết kiệm thời gian hơn. Tiếp theo các bạn chuẩn bị cho mình một cái thau sạch như thế này. Mình cho hết thịt vào trong thau này. Đây là 1 kg thịt. Đó, mình để cho nó ráo nước luôn á các bạn. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho vào đây tỏi ớt mình đã giã nát. Tiếp theo các bạn sẽ cho vào đây 1 muỗng cà phê bột nấm hương. Rồi mình cho hết 55g đường thốt nốt vào. Bây giờ các bạn mang bao tay vào. Đối với đường này thì nếu nó mềm thì các bạn dùng tay các bạn bóp cho nó nhuyễn ra. Bây giờ các bạn sẽ trộn thịt với đường, tỏi ớt và bột nấm hương cho nó tan hết đường. Rồi mình mới cho muối vào nha các bạn. Mình không nên cho muối vào sớm quá. Mình cho vào sớm quá thì cái thịt nó sẽ bị cứng, nó không có thấm đường được. Rồi sau khi các bạn đã trộn đều với đường, bây giờ thì đường cũng đã tan hết rồi, thì bây giờ mình sẽ cho 15g muối biển, muối hạt vào. Rồi bây giờ mình sẽ ướp thịt ở đây trong khoảng thời gian là 30 phút. Nếu mình gấp thì mình ướp 30 phút, còn có thời gian hơn thì các bạn có thể là ướp 1 tiếng. Mình đậy kín để trong ngăn mát tủ lạnh. Rồi đây là trứng vịt sau khi mình đã luộc chín và mình bóc vỏ hết các bạn. Đây các bạn thấy nè, trứng mình luộc nè, mình bóc vỏ rất là dễ luôn. Do là khi mà mình cho vào đó rồi mình dùng cái muỗng hoặc là cái đũa mình khuấy vài vòng là mình lột nó rất là dễ. Sau khi luộc xong thì các bạn ngâm vào trong thau nước lạnh để cho nó nguội hoàn toàn, rồi các bạn bóc vỏ nó cũng sẽ rất là dễ nha. Rồi bây giờ thì mình chuẩn bị một cái đĩa như thế này. Bây giờ các bạn sẽ sử dụng một cái tăm. Đó, các bạn xông vài lỗ ở trên cái trứng như thế này, mục đích là để khi mình kho thì cái trứng nó sẽ thấm gia vị hơn. Không có cần xông nhiều đâu các bạn. Đó. Dùng cái tăm như thế này thì mình xông nó sẽ không có bị thấy cái lỗ nó quá to. Cái này thật ra thì khi mà mình nấu ít thì mình xanh như thế này. Còn mà với số lượng nhiều thì mình nghĩ là không cần đâu các bạn. Bởi vì mình kho đến lần thứ 2, lần thứ 3 thì nó cũng sẽ thấm thôi. Hôm nay là mình làm thịt kho tàu theo công thức truyền thống luôn. Rồi đây là thịt heo sau khi mình đã ướp được khoảng 30 phút rồi. Bây giờ thì mình sẽ mở ra. Lúc này thịt nó đã rất là thấm gia vị rồi đó các bạn. Rồi tiếp theo chúng ta bắt lên bếp một cái nồi như thế này. Mình cho vào đây 1 lít nước dừa tươi nha các bạn. Mình sử dụng hoàn toàn từ nước dừa tươi là 1 lít. Và bây giờ bật bếp lên chờ cho nước dừa nó bắt đầu sôi lên thì mình mới cho thịt vào. Rồi lúc này các bạn nhận thấy là nước dừa nó đã bắt đầu sôi lên như thế này. Đó, các bạn thấy ha, nó sủi bọt như thế này là được rồi. Bây giờ thì mình sẽ cho thịt heo vào nè. Đây các bạn, như vậy là với 1 kg thịt là với 1 lít nước dừa mình cho vào là nó vừa luôn.
Rồi ở đây là những cái gia vị nó còn sót lại, mình sẽ cho thêm vào đây thêm 100ml nước để mình tráng hết luôn. Rồi bây giờ mình sẽ chờ cho thịt nó sôi bùng trở lại, rồi lúc đó mình mới giảm lửa lại nha. Rồi lúc này thịt nó đã sôi bùng trở lại. Bây giờ các bạn sẽ hớt bọt. Lúc này giảm lửa ha các bạn, mình chỉnh về mức lửa nhỏ nhất. Thường thì cách kho này nếu mà cho nó muốn không có bọt thì các bạn cho cái hỗn hợp tỏi ớt, các bạn cho vào một cái túi lưới nhỏ rồi các bạn cho vào nấu thì nó sẽ bớt bọt hơn. Rồi sau khi các bạn đã giảm lửa nhỏ nhất, mình để mức lửa nhỏ vừa. Bây giờ thì mình sẽ kho đậy nắp nha, để cho thịt nó nhanh rượu. Bây giờ thì mình sẽ kho, thường thì thịt kho tàu mình sẽ kho ít nhất là 2 tiếng đồng hồ. Thường nếu như các bạn muốn mà thịt kho tàu nó càng rượu hơn thì mình sẽ kho lâu hơn. Nhưng mà mình kho ít nhất là 1 tiếng đồng hồ. Và nếu như cái thịt kho tàu mà nó vừa phải là 2 tiếng đồng hồ là đạt. Bây giờ thì mình sẽ kho 2 tiếng đồng hồ đậy nắp với mức lửa nhỏ. Và trong 1 tiếng chờ cho nó kho được khoảng 1 tiếng đồng hồ đầu tiên thì lúc đó mình mới nêm nước mắm vào. Bởi vì lúc này thịt nó chưa có mềm mà mình cho nước mắm vào là nó sẽ bị cứng thịt, nó không có mềm được, nó không có rượu nha các bạn. Rồi sau khoảng thời gian từ đầu đến giờ là mình đã kho được 1 tiếng đồng hồ rồi. Bây giờ mình sẽ mở nắp ra và mình cho trứng vào. Mình kho được 1 tiếng đồng hồ thì mình mới cho trứng vào nha các bạn. Rồi lúc này mình mới cho nước mắm vào. Đây là nước mắm 36 độ đạm cho nên là mình sẽ cho vào đây khoảng 70ml 70ml nước mắm. Mình sẽ đong bằng cái vá nhỏ này nè. 70ml là khoảng 1,5 vá này nha các bạn. Đây là nước mắm 36 độ đạm. Nó cũng đậm đà lắm đó các bạn. Nếu như mà các bạn sử dụng nước mắm mà từ 36 độ đạm trở lên thì các bạn phải giảm lại nha, để tránh cho thịt kho nó quá mặn. Rồi lúc này mình sẽ cho 1 muỗng canh nước màu dừa vào luôn. Mình kho được 1 tiếng đồng hồ là mình có thể cho nước mắm và nước màu vào rồi. Rồi sau khi mình đã cho trứng, cho nước mắm và nước màu vào rồi, bây giờ thì các bạn sẽ chỉnh lên mức lửa trung bình. Mình sẽ kho thêm 1 tiếng đồng hồ nữa và không đậy nắp, để cho cái thịt kho tàu của mình thịt nó sẽ rượu, nó mềm hơn và trứng nó sẽ thấm gia vị hơn, và cái nước dừa nó sẽ sắc xuống bớt. Khi mình cho nước màu vào các bạn thì cái màu của thịt kho tàu bắt đầu nó đẹp rồi đó, nó lên màu rồi, nhưng mà nó chưa có thấm lắm. Mình kho thêm 1 tiếng nữa nha. Nếu như các bạn nhận thấy mà nồi thịt kho của mình nó sôi mạnh quá thì các bạn có thể là giảm lửa nha. Rồi như vậy là đã hết 2 tiếng đồng hồ mình kho thịt. Bây giờ thì mình sẽ mở nắp ra, mình kiểm tra xem là thịt kho tàu của mình nó đã đạt chưa, nó đã rượu chưa nha. Wow, màu quá đẹp luôn các bạn ơi, nó lên màu đẹp lắm luôn á. Đó các bạn thấy không, trứng nó cũng đã thấm luôn rồi. Đó, mình kho như thế này thì trứng nó sẽ thấm và nó lên màu đẹp, nhưng mà nó không có bị quá khô, trứng nó không có bị quá cứng. Như vậy là vừa đó các bạn. Như vậy là mình kho trong khoảng thời gian 2 tiếng là thịt nó cũng đã rượu như thế này và lên màu đẹp như thế này rồi. Thường thì thịt kho tàu là mình có thể là kho ở lần thứ 2, lần thứ 3. Đến lần thứ 2, thứ 3 thì cái nước kho nó sẽ sắc xuống nữa, cái màu nó sẽ đậm hơn nữa và thịt nó càng rượu hơn nữa. Nhưng mà khi mà mình làm mà nhà mình ăn liền đó, mình làm cái này Tết mình có khách nó đến, mình nấu như thế này 2 tiếng là mình đã có món ăn để mình cho gia đình mình thưởng thức rồi. Món này thì phù hợp với mỗi bữa cơm gia đình, hoặc là vào những ngày Tết thì cũng đều rất là phù hợp nha. Đây là công thức làm món thịt kho tàu theo công thức truyền thống, cũng như là lên màu tự nhiên, thịt kho tàu lên màu tự nhiên, thịt rượu đó, rất là ngon. Bây giờ thì mình sẽ cho ra đĩa nha các bạn. Rồi đây là thành phẩm của chúng ta. Sau 2 tiếng đồng hồ mình nấu thì mình kho thì bây giờ đã có được một đĩa thịt kho tàu, cũng như là có nơi còn gọi là thịt kho trứng hoặc là thịt kho rượu nha các bạn. Ở đây màu rất là đẹp luôn đó, lên màu đẹp chưa nè.
Mình có cho một ít hành lá mình trang trí. Rồi đây là một cái trứng mình đã cắt đôi để các bạn có thể quan sát rõ ha. Nhìn đĩa thịt các bạn hấp dẫn không? Mình chỉ kho có 2 tiếng đồng hồ thôi mà lên màu đẹp như thế này rồi. Và mình nhận thấy là thịt nó đã rất là rịu rồi các bạn ơi. Đó, nếu như mà có thời gian mà mình kho khoảng chừng thêm lần thứ 2, lần thứ 3 thì thịt nó sẽ càng rịu hơn nữa đó. Nhưng mà mình nghĩ là kho 2 tiếng như thế này là đã quá ngon rồi. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công với món thịt kho tàu này nhé. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích công thức này của mình ngày hôm nay, cũng như là cảm thấy món thịt kho tàu này thật là ngon, thì các bạn đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình. Cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món thịt kho tàu tại nhà này nhé. Một món ăn gần gũi với mỗi bữa cơm gia đình của người Việt Nam của chúng ta, và đặc biệt là vào những ngày Tết thì không thể nào thiếu món này. Món này thì các bạn sẽ ăn kèm với các loại rau sống như là dưa leo, các loại dưa cải, đó, dưa kiệu đều rất là phù hợp nha. Rồi, cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi món ăn của mình ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn vào những clip tiếp theo. Bye bye. Rồi bây giờ mình sẽ dùng đũa và mình vẽ miếng thịt ra để các bạn quan sát rõ là thịt của mình, thịt kho tàu của mình sau khi mình kho 2 tiếng đồng hồ thì nó rịu như thế nào nha. Về màu sắc thì các bạn quan sát thì các bạn cũng thấy là nó đẹp rồi ha. Nó lên màu rất là tự nhiên. Rồi. Đó các bạn, nó rịu như thế này luôn. Đó. Như thế này. Như vậy là đạt hết các bạn. Thịt rất là vừa, thấm gia vị. Gia vị mình nêm như thế này là được rồi đó các bạn. Đây nè, đó, nó rịu như thế này luôn.